Hoa Ta với anh Đạt Vũ. À, cảm ơn anh đã đến Hoa Ta và tham gia buổi phỏng vấn này. Thì để bắt đầu em xin hỏi anh một câu hỏi. À, lý do gì đã khiến anh đến với nhiếp ảnh? Cảm ơn Bách và Hoa Ta đã dành thời gian phỏng vấn mình hôm nay. Đạt đến với nhiếp ảnh từ hồi học cấp 2. Lúc đó thì mình dọn nhà rồi thấy một mớ ảnh trắng đen mà bố mình chụp hồi rất là lâu. Thì lúc đó mình bắt đầu cầm cái máy point and shoot của gia đình Olympus rồi đi chụp lung tung. Mãi đến sau này khi mình lên cấp 3 thì có cơ hội tham gia vào câu lạc bộ nhiếp ảnh của trường. Rồi sau đó mình tiếp tục học, và ban đầu thì nó là hobby, và về sau thì bắt đầu mình theo đuổi dần, thấy có một cái cơ hội và đường đi với cái này thì mình bắt đầu gắn bó hơn. Bắt đầu đối với anh nhiếp ảnh chỉ là một sở thích. Thì xong rồi bắt đầu từ một sở thích thì anh quyết định là gắn bó với nó. Vậy liệu có một cái khoảnh khắc nào đấy khiến anh nhận ra rằng là mình muốn theo nhiếp ảnh và thực sự muốn theo đuổi nó không ạ? Chắc là lúc mình bắt đầu gia nhập câu lạc bộ nhiếp ảnh ở trường. Thì đối với đó là vào khoảng 2007, lúc đó mình mới bắt đầu đi học ở cấp 3 ở bên Singapore. Thì khi đấy sở hữu một cái máy ảnh khá là xa xỉ đối với bản thân, thì mình dành dụm tiền để có thể mua được một chiếc máy ban đầu. Và khi mà bắt đầu sở hữu cái máy DSLR đầu tiên thì mình đi chụp với nó rất là nhiều và khám phá cái đất nước này mới lạ với bản thân, và như nó chạm vào một cái bản năng tìm tòi khám phá của bản thân. Và mình thấy cái nhiếp ảnh giống như là một cái phương tiện để rất là hiệu quả cho việc đấy, và từ đó mình bắt đầu mới bám theo nó nhiều hơn. Em ban đầu nhiếp ảnh một công cụ để anh tìm tòi khám phá thế giới bên ngoài và bản thân anh. Vậy vào thời điểm này khi mà anh đã dành một thời gian làm nghề rất là dài, rất là lâu rồi, thì đối với anh nhiếp ảnh bây giờ nó còn giống như là thời điểm ban đầu không, hay là nó đã có một cái biến chuyển khác? Mình nghĩ nó đã biến chuyển qua một giai đoạn khác. Vậy cái giai đoạn đấy là gì? Nó tức là trải qua một thời gian dài, mình cảm thấy mình lớn lên cùng với cái quá trình học và thực hành nhiếp ảnh. Cái việc mà nó cho mình một cái quan sát, một cái thái độ nhìn nhất định, và nó cũng định hình cái suy nghĩ cũng như trải nghiệm sống của bản thân khi mà sống và làm việc ở những cái nơi khác nhau. Nhưng mà đến thời điểm hiện tại, khi mà mình quay trở lại Sài Gòn và sống và làm việc ở đây và trải qua những cái công việc khác, thì ở giai đoạn này nhiếp ảnh mình cảm thấy nó đang giống như một giai đoạn mà mình phải tự xét lại những cái nhìn trước đây, giống như để tại vì trong cái quá trình mà nhìn và trưởng thành cùng với nhiếp ảnh thì mình cũng nhận ra được nhiều cái mâu thuẫn bên trong bản thân. Và thời điểm này giống như mình đang cố gắng quay trở lại với những cái hình ảnh trước đây mà mình đã nhìn, đã lưu lại, để phân tích nó kỹ hơn và để tìm ra một cái hướng đi khác, hướng đi tiếp theo. Thì chúng ta lại nói một chút về nhìn bộ ảnh mà anh triển lãm tại Hoa Ta trong đợt này. Những tấm ảnh đấy thuộc bộ ảnh series là những cuộc đối thoại câm. Và anh có thể nói sơ qua cho em và khán giả rằng cái ý tưởng đằng sau hay là những cái suy nghĩ đằng sau bộ ảnh
những cuộc đối thoại câm là gì được không? Mình thực hiện bộ ảnh đấy sau khi trở lại Việt Nam từ Mỹ năm 2016. Lúc bấy giờ khi mà quay trở lại Việt Nam thì mình đã học và thực hành nhiếp ảnh ở một thời gian khá là dài ở nước ngoài, và mình nhận thấy là mình chưa có bao giờ chụp ở Việt Nam một cách đào sâu vào. Thì trong cái giai đoạn đó mình may mắn là được một cái sự tài trợ của một cái quỹ của một trường đại học ở bên Mỹ, và họ cho phép mình thực hiện cái dự án cá nhân này trong suốt 1 năm. Thì cái mà mình quyết định là thực hiện một cái bộ ảnh mà road trip, tức là đi xuyên Việt. Và nó bắt đầu với một cái mục đích rất là khác, nhưng mà càng làm thì mình mới nhận thức được là nó cũng là một cái dịp để mình tìm tòi về cái lịch sử của gia đình nói riêng, và cũng như nhìn nhận Việt Nam nói chung. Thì càng làm thì mình khi mà đi qua những cái vùng miền khác nhau, những cái nơi địa lý văn hóa, mình bắt đầu rất là quan tâm với những cái tập tục, những cái tín ngưỡng, đặc biệt là xoay quanh một cái chết. Và có thể là vì lúc đấy mình di chuyển đa số là một mình, và trong cái sự cô độc đấy nó có một cái gì rất là tự do, nhưng mà đồng thời một cái áp lực, một cái là một cái gì rất là mơ hồ, đồng thời cũng somehow là và cái chết nó lại trở thành một cái chủ đề mà xuyên suốt của cái quá trình đi đấy. Và vì thế là những cuộc đối thoại câm nó trở thành như nó là một cái nỗ lực để mà giao tiếp với một cái thế giới khác. Trong bộ ảnh những cuộc đối thoại câm, em nhận thấy sự liên kết rất chặt chẽ trong ý tưởng và cách anh thực hiện kết quả. Chúng ta có một bộ ảnh có sự đặc biệt và khá nổi bật về mặt thị giác, nhưng mà khi nhìn vào đấy thì mọi người sẽ nhận ra cái là anh chụp. Vậy vào thời điểm nào anh nhận ra rằng bản thân mình theo đuổi những cái yếu tố thị giác này? Có thể nói là khi thực hiện cái bộ ảnh đấy thì như mình kể, mình dành một cái quãng thời gian để đi chụp, và khi mà chụp xong và quay về và bắt đầu biên tập chúng thì mình có một cái khối lượng ảnh rất là lớn, và mình nhìn qua rất là nhiều hình ảnh. Nhưng mà có một cái bức mà mình lấy từ năm 2011, tức là một cái khoảng thời gian trước đó 5-6 năm. Thì cái bức đấy nó lại là một cái, nó có những cái yếu tố, nó là cái bức mà mình chụp trước khi mà đi đại học, trước khi đi học. Và lúc đó là mình đi với mẹ mình ra ngoài Bắc, và lúc mình đi Hoa Lư, mình chụp mà các cụ ngồi trên thuyền và họ chắp tay, họ khấn trước một cái đền. Thì khi mà mình nhìn vào cái bức đấy, nó lại có những cái yếu tố thị giác nhất định mà giúp cho mình cảm thấy là đây là cái bức mà sẽ giúp mình xây dựng cái bộ đối thoại câm này. Thì nó lại, tức là trong cả cái quá trình đi chụp, mình có những cái quan sát
khá là khác nhau về các nơi chốn, nhưng mà khi mà lúc mà ngồi xuống và nhìn lại tất cả các hình ảnh thì mình lại quay lại với một cái bức hình mà mình chụp từ trước khi mình đi học. Và tại vì khi mà mình đi thực hiện cái bộ ảnh đấy thì mình lại nhìn và chụp với một cái con mắt mà đã đã, đã gọi sao nhỉ? Đã hình thành qua cái quá trình ở nước ngoài, và mà khi mình thì cái yếu tố thị giác nó lại liên kết ở đấy. Mình có thể trở lại trước đó nữa, trước khi mà mình chụp cái bước vào năm 2011 thì lúc mà học ở Singapore, trong một lần cái thời mà mình nhớ là YouTube nó vừa mới hình thành, thì hồi đấy mình cũng rất là hay thích coi phim và coi video rất là nhiều trên YouTube lúc mà nó mới ra đời. Thì có một lần vô tình mình nhìn thấy một cái video của một nghệ sĩ là Francis Ali. Thì anh ấy thực hiện một cái tác phẩm là Sometimes Making Something Leads to Nothing. Thì trong đấy anh ấy đẩy một cái cục tảng đá xuyên qua thành phố Mexico trong 9 tiếng, từ cái lúc cục đá nó còn to đùng cho tới cái lúc mà nó bắt đầu tan chảy dần dần. Thì lúc này mình vẫn còn đang cho mình nhìn cái video đấy vào lúc đấy ở trong cái phòng dorm ngủ ở Singapore, mình cảm thấy nó tác động rất là lớn đối với bản thân vào lúc bấy giờ. Giống như là nó có thể nói nó làm cho mình phải suy nghĩ rất là nhiều về cái cử chỉ, cái hành động như thế. Và có thể nói cái thời điểm đấy là lúc mà mình bắt đầu thức tỉnh trong về một cái suy nghĩ về thẩm mỹ. Mặc dù cái hành động của anh ấy nó mang tính khái niệm vào lúc bấy giờ, nhưng mà khi mà mình nhìn cái đoạn video ghi lại cái quá trình đấy, nó cùng cái yếu tố thị giác rất là mạnh. Thì mình cảm thấy là nó cũng nói đến cái trạng thái của cái tảng đá đấy và cái con người mà đẩy cái tảng đá đấy. Cái trạng thái đấy là trạng thái lưng chừng, tức là cái tảng đá nó là nước và nó đi từ một cái thể rắn sang thể lỏng, rồi cuối cùng có thể là khí, và nó bị rải ra cả một cái quá trình. Thì đó là một trong những cái tác phẩm mà có thể ảnh hưởng khá là lớn đối với mình. Trong bộ ảnh này mà khi em đọc về cái statement của anh và cái mà anh viết về bộ ảnh Lý Giải Bằng Lời ấy, thì em đọc có một cái cụm từ mà em khá quan tâm, đấy là cụm từ những không gian lưng chừng. Giống như anh nói vừa rồi thì trong cái lúc anh đi cái road trip này, cái đi, đấy là anh đi xuyên Việt đúng không? Anh đi từ Bắc Hoàng Nam, Việt Nam ra Bắc. Thì trong cái quá trình đấy anh thấy được, anh cảm thấy nhiều thứ, anh thấy cái sự mơ hồ, có cái sự cô độc, cũng có sự tự do nữa. Anh thấy những cái đó nó những cái yếu tố đến hợp lại, nó cũng tạo ra những cái gọi là những cái sự lưng chừng, cái sự ở giữa nhưng mà cũng không ở giữa, nó cũng mơ hồ. Đó, thì anh có thể giải thích thêm về những không gian lưng chừng đấy trong tác phẩm của anh được không? Mình nghĩ đến cái tính lưng chừng như một trạng thái cho bản thân cũng như cho nhiều bản chất của những cái gì mà mình quan sát. Và somehow cái tính lưng, cái trạng thái lưng chừng này mình thấy cho cái bản thân của mình như là một cái con người đi sống ở những cái không gian và thời gian khác nhau. Ví dụ như khi đi xuyên Việt như thế thì mình chỉ tồn tại ở giữa các tỉnh thành, các làng xóm hay thành phố, thị trấn một tuần, một tháng. Nó không có. Và khi mình tiếp xúc với những con người địa phương hay những con người dọc đường,
nó cũng là một cái cảm giác rất là thoáng qua, mặc dù cái việc lưu lại hình ảnh một cái gì đấy nó fix, nó lưu trữ lại cái khoảng không lưng chừng đấy, thì cái việc và cái tính lưng chừng này mình cũng nghĩ nó phản ánh được cái cõi mà mình muốn nói tới, cái thế giới ở giữa hiện thực và cũng như một cái cõi nào khác trong cái tín ngưỡng của mỗi người hay là của bản thân mình. Và trong cái bộ ảnh này thì khi mà thực hiện nó, khi mà đi xuyên Việt, mình cũng tìm tòi lại cái quá trình mà di cư của ông bà từ năm 1954. Tức là một phần của cái lịch sử gia đình của mình nó cũng ăn vào cái lịch sử lớn hơn của đất nước. Và giống như đó là đó, mình muốn chạm vào cái cõi này, mình muốn đi tìm lại cái hành trình của ông bà ngày xưa. Mình đi qua để đồng thời một phần đó, nói chung là nó nói về cái lịch sử cá nhân, lịch sử gia đình cá nhân, cũng như là cái hiện tại. Đồng thời cái trạng thái lưng chừng này nó có thể xuất phát từ cái cảm giác là mình không có thuộc về một nơi cụ thể. Mặc dù mình sinh ra và lớn lên ở ở Sài Gòn, nhưng mà đó đồng thời cái việc mình nhận thức được cái lịch sử di cư của ông bà, và cái trải nghiệm sống và học tập và lớn lên ở những cái nơi xa xôi, nó định hình cái trạng thái này cho bản thân. Khi chúng ta đang nói về bộ ảnh Những cuộc đời phải công, anh có thể chia sẻ về hoàn cảnh sáng tác của 4 bức Vô đề 1, Vô đề 18 và Vô đề 40 được không? Trong 4 bức này thì hết 3 bức là mình chụp ở Cà Mau, và 1 bức thì mình chụp ở Huế. Bức Vô đề là mình chụp lúc mà trên đường chạy ra đất Mũi, nó nằm ở Đầm Dơi. Mình còn nhớ là lúc đó họ đang xây một cái bờ kê bằng đá ở ngoài biển để chắc là chắn để gọi là đối phó với cái việc mà xói mòn biển lớn. Thì lúc mình chạy ra đấy thì mình thấy là nó vẫn còn công trình, nó có một cái công trình rất là lớn và nó khá là ngổn ngang, và giữa cái đống công trình đó thì lại có một cái miếu thờ bà Quan Âm đặt ở ngay đấy. Thì lúc đấy mình nhìn cái cảnh tượng đấy, nó có một cái cảm giác rất là siêu thực, giống như mình đang ở một cái cõi nào khác. Thì xung quanh nói chung là nó đang được, và mình chỉ cái bản năng lúc đó mình chỉ chụp lại cái bức tượng cùng trong ở giữa cái đống công trình mà họ để những cái đống sa bần để xung quanh cái miếu này. Vô đề 1 là mình chụp ở biển Thuận An, Thừa Thiên Huế. Thì lúc này là mình cũng đang vô tình chạy từ Huế ra tới biển, thì vô tình lúc đấy mình thấy một nhóm người họ tập trung rất là đông ở ngoài biển. Thì lúc này là hình như là vào gần cuối năm, lúc mình lại gần, mình bắt đầu mình mới nhận thấy là có một người vừa mới chết đuối, bị sóng cuốn ra biển, một bạn sinh viên trẻ. Thì nó ngay lập tức nó chạm vào cái quan tâm của mình về cái chết. Nó là một cái gì đấy bất thường, vô thường, nhưng mà trong cái quá trình mình lần đầu tiên đặt chân đến cái bãi biển đó thì mình lại chứng kiến một cái tai nạn như thế, một cái bi kịch. Và thì mình dành khá là cả ngày ở đó để theo dõi xem cái nỗ lực mà họ tìm xác của cái thanh niên đấy. Thì
cái ảnh đấy là cái bàn thờ mà lúc mà họ khá là đã chấp nhận, ban đầu mọi người vẫn còn hy vọng tìm thấy được người này, nhưng mà về sau thì họ lập cái bàn thờ đấy và đặt cái dùi đấy lên để cầu xin là cái xác đấy sẽ sớm được tìm thấy. Nhưng mà theo mình nhớ là mãi đến một tuần sau họ mới vớt được, nhưng mà lúc đó cái xác đã trôi lên tới tận phá Tam Giang. Vô đề 18 thì lúc đó cũng đang chụp ở Cà Mau. Lúc đó mình đi từ Cà Mau sang Rạch Giá thì mình vô tình thấy ở Cà Mau họ có rất là nhiều nó là một cái vùng đất rừng ngập mặn, thì ở đây có một cái ruộng, và đây là cái ruộng của một cái nhà dân, và nó đã nứt khô sẵn, thì có mấy cái thanh kiếm của con nít nó để chơi ở ngoài đấy. Và lúc đấy thực ra là mình nhặt cái kiếm đấy lên rồi mình cắm nó xuống dưới cái khe đấy, và rồi mình chụp lại, tức là mình có can thiệp vào cái khoảnh khắc đấy. Bức cuối cùng vô đề 40 là cái ảnh chụp bộ xương cá voi, hay người địa phương còn gọi là cá ông. Tức là ban đầu phải nói đến cái hòn đá bạc nơi mà cái miếu đấy nó được đặt ra. Thực ra hòn đá bạc nó không nằm trên cái hành trình của mình, nhưng mà do một người địa phương họ giới thiệu với mình và họ nghĩ là mình nên đi đến đấy xem. Và lúc mình đến thì mình thấy hòn đá bạc là một cái nơi có một cái lịch sử rất là thú vị, tại vì nó là một cái địa danh mà cũng từng là có chiến lược quân sự trong quá khứ. Tuy nhiên khi mà bước vào cái miếu và mình đọc cái câu chuyện về cái bộ xương cá ông này, và mình gặp cái bác, cái chú mà trông giữ cái miếu này, thì chú ấy kể những cái câu chuyện mà việc mà cái bộ xương này, cái xác của cá ông, cá voi dạt vào cái đảo. Và những người ngư dân ở địa phương họ cũng kể những câu chuyện mà những cái lúc mà họ đi đánh cá xa hồi đấy, nhờ có cá ông đưa thuyền của họ về đất liền. Thì mình thấy có và mình không có can thiệp vào cái không gian đấy, bởi vì mình cảm thấy là cái cách mà những cái người xây dựng cái không gian đấy lên và đặt nó đã là một cái sự sắp xếp khá là chỉn chu, cho mình một cái kiến thức sâu hơn về cái tín ngưỡng của những cái làng chài, những cái ngư dân của Việt Nam. Tại vì sau này khi mà mình đi qua những cái làng ven biển khác, ví dụ như Vũng Tàu, hay là họ cũng đều thờ cá ông. Tức là đối với những người dân Việt Nam thì cá voi là một hình tượng rất là thiêng liêng, giống như một cái sự che chở khi mà họ đi biển, ra biển. Thì đấy là cái thôi thúc mình muốn ghi chép nó lại và đặt nó trong cái chuỗi ảnh này. Tức là bản thân mình khi mình chụp cái hình đấy, nó cũng là một cách để mà mình soi xét các biểu tượng. Ví dụ cái việc mà bộ xương cá ông được đặt, cá voi được đặt cạnh rồng, và như nó vừa là miếu nhưng mà đồng thời nó cũng mang một cái tính chất rất là giống như một cái bảo tàng. Thì mình thấy có một cái sự pha trộn giữa khoa học và tín ngưỡng trong này. Có một cái đó, nó cũng trở lại với một cái sự lưng chừng đối với cái bản chất của chủ thể này khi đấy. Thì mình quay lại, tức là mình thấy nó lần đầu và mình chụp hình, nhưng mà trong cái miếu đấy nó rất là tối và mình không có chụp được tốt cho lắm, và nên vậy mình quay lại cái đảo bạc đấy, hòn đá bạc đấy lại lần thứ hai, và mang theo đèn với tripod để chụp một bức cho nó rõ ràng hơn, cho nó chỉnh chu hơn. Thì mình và đó cũng là lần đầu tiên mà mình thấy một cái miếu mà đó, một cái bộ, tức là về sau mình cũng thấy rất là nhiều nơi khác họ cũng trưng bày xương cá voi, cá ông, nhưng mà mình thấy đây là một trong những cái nơi mà làm khá là đẹp. Tức là họ dành rất là nhiều, giống như là một bàn thờ, nhưng mà đồng thời nó cũng giống như một cái bảo tàng. Trong cái quá trình anh đi khắp đất nước để chụp cho bộ những cuộc đối thoại câm này, những nơi anh đến, anh có chủ động lựa chọn cái điểm đến của mình là
mình sẽ đến đến một địa điểm nổi tiếng, một cái địa điểm du lịch mà mọi người đến nhiều, hay là anh sẽ đến một nơi mà mọi người ít đặt chân tới? Có cả hai, có cả hai. Tại vì như hồi nãy mình nói là gia đình mình có một cái lịch sử di cư từ Bắc vào Nam, và khi mình đi thì có những cái thành phố và thị trấn nổi tiếng thì mình cũng phải dừng chân ở đấy, và đồng thời mình cũng cố gắng tìm hiểu thêm những cái nơi mà ít người tới hơn. Và tại vì vào thời điểm đấy đối với mình giống như là mình vẫn coi dùng nhiếp ảnh như một cái cách để khám phá lại đất nước, kiểu như thì đó là cái nơi một phần của cái định danh bản thân mình khi mình sống ở nước ngoài là người Việt Nam, nhưng mà trong khi mình chưa bao giờ nhìn thấy Việt Nam một cách trọn vẹn. Và đối với mình thì đó, mình muốn nhìn lại những cái nơi nổi tiếng cũng như những cái nơi mà ít biết tới. Và khi mình đi di chuyển thì mình di chuyển bằng xe máy, giống như mình đi phượt thì sẽ có đi từ nơi này sang nơi khác. Và đôi lúc có những nơi thì mình phải tìm hiểu trước, mình phải lên kế hoạch trước. Về trong quá trình thực ảnh bộ ảnh những cuộc đối thoại cấp, điều gì là đối với anh dễ dàng nhất và điều gì đối với anh là khó khăn nhất? Đây là một câu hỏi khá là khó. Mình nếu mà giờ nghĩ lại về cái quá trình thực hiện cái bộ ảnh đấy, điều dễ dàng nhất có lẽ là lúc mình không muốn nói là nó dễ dàng, nhưng mà mình nghĩ là nó Điều gì thuận lợi nhất đối với anh? không, mình không muốn nói thì đó, nó không phải là dễ dàng, nhưng mà đó nó có một cái sự ngẫu nhiên trong cái quá trình đi và nhìn. Sự ngẫu nhiên ở đây là những cái câu chuyện mà mình tình cờ, những cái hoàn cảnh sáng tác của những cái ảnh đơn cụ thể. Tức là một phần nào đấy trong cái quá trình đi của mình, có những lúc mình lên kế hoạch và có những lúc mình không lên kế hoạch. Và cái tính dễ dễ ở đây nó không có phải là dễ, nhưng mà cái sự ngẫu nhiên khi mà những câu chuyện mà mình vô tình mình bước tới, hay là mình nhìn thấy trong cái quá trình đi, nó xảy ra đối với mình và nó cho mình những cái khoảnh khắc nhất định để có thể là lưu lại và dùng cho sau này. Và còn cái điều mà khó khăn nhất theo mình nghĩ là thực ra cả chuyến đi nó khá là khó. Nó khó ở đây là về, tức là không phải lúc nào nó cũng xảy ra theo như ý mình muốn, và mình cố gắng gọi là cái khó nhất ở đây là cái duy trì cái động lực đi tiếp với nó. Tại vì có những lúc mình cảm thấy là nó là một cả một cái quá trình mà mình rơi vào những cái hoàn cảnh nó khá là, mà mình không biết là liệu cái việc mà tôi làm đang mang lại một cái kết quả nào không. Thì cái khó khăn đây có lẽ là cái việc mà mình phải tin vào cái quá trình đi. Có những lúc mình chùng bước và mình cảm thấy là ok, cái dự án này có lẽ là quá lớn so với bản thân, và mình nghĩ là cái khó khăn đây là cái việc mà mình phải go through, mình phải đi, gọi là quyết tâm đi tới cùng với nó. Và đến thời điểm này mình nghĩ mặc dù nó đã khép lại, nhưng mà mình nghĩ cái dự án đấy nó vẫn là một cái
nó vẫn tiếp diễn. Đối với mình thì những đối thoại câm cũng như những cái bộ ảnh khác, nó như là những cái chương nhất định, nhưng mà nó không bao giờ khép lại hoàn toàn. Mình nghĩ là nó vẫn đó, mình luôn luôn kết thúc với một cái gì đó nó mở nhất định, nó lưng chừng nhất định. Tại vì mình nghĩ là đấy nó, nhưng đồng thời nó cũng cho mình một cái hiểu hơn về bản thân, về gia đình, hay là về cái môi trường cuộc sống xung quanh. Vậy thì điều gì khiến anh tiếp tục đi làm tiếp Muted Conversation khi mà trong cái lúc mà như anh nói ấy, là có những lúc anh lại hỏi chính mình là không biết là liệu nó có đến được một bước nào không, điều gì khiến anh đi tiếp khi mà anh tự hỏi bản thân như thế? Mình nghĩ là may mắn là có những con người họ, tức là những người cũng trở lại với những người bạn, những cái người thân gần gũi với mình vào những lúc bấy giờ, họ tin tưởng vào cái việc mình làm. Và mình cảm thấy là một phần đó mình không chỉ làm cho vì bản thân mình, nhưng mà vì những cái người đã đặt một cái niềm tin nhất định vào cái quá trình mình làm. Có thể là nó là một trong những cái động lực duy trì. Tức là ngoài cái động lực cá nhân là đó để mình hiểu thêm về bản thân, hay là những cái khái niệm mà mình tự đặt ra, thì nghĩ là đó một phần rất là lớn là có những con người mà họ quan tâm về những cái mà mình đang làm, và họ hỏi han họ. Và ngay cả trong quá trình đấy, mặc dù mình không còn đi học đại học nữa, nhưng mà cái người cô xa xa họ của Thinh Hạnh vẫn hỏi cái process mà mình làm như thế nào, và mình cảm thấy cái đấy là một cái động lực rất là lớn. Ngoài Francis Ali, còn ai mà ảnh hưởng đến cách anh chụp ảnh và cách anh thực hành nhiếp ảnh không ạ? Cứ mỗi một giai đoạn của cuộc sống thì mình lại chịu những cái sự ảnh hưởng từ những người khác nhau, mình nghĩ vậy. Thì đó, Francis Ali có thể là một trong những cái nguồn ảnh hưởng sớm vào thời kỳ đầu mà mình nghĩ là khá là tiêu biểu. Nhưng mà đồng thời mình cũng phải nói đến những người thầy, người cô mà đã dạy mình, đó là những cái nguồn ảnh hưởng khá là trực tiếp nhất. Như hồi ở Singapore thì mình có thầy Danito, thầy Aloysius Lim. Thì rồi đến lúc mà đi học đại học thì có cô Sasa Rudensky, có cô Tetu Ibubu. Và qua họ thì mình lại gỡ thêm những cái người bạn học đồng lứa, những cái người có thể là mình không thể nào kể hết được tên tuổi của liệt kê được hết mọi người, nhưng mà đấy, những cái người bạn bè mà học cùng mình, và những cái người mà dành thời gian để xem ảnh của mình, xem ảnh của nhau và trao đổi thẳng thắn với nhau. Thì đấy là những cái nguồn ảnh hưởng rất là trực tiếp trong những cái giai đoạn đấy. Và có những cái tên tuổi lớn, mình nghĩ là có những cái tên tuổi lớn mà nói ra thì tất nhiên ai cũng biết đến, và những người đấy mình nghĩ mình nhìn vào họ và mình học cái tinh thần sáng tác của họ nhiều hơn. Trong nhiếp ảnh và cũng như là ngoài nhiếp ảnh thì có, như hồi nãy mình nói là mình cũng rất là thích điện ảnh, đam mê điện ảnh. Có những cái bộ phim mà mình nghĩ là phần lớn nó tác động đến cái ngôn ngữ thị giác mà mình tìm thấy. Một trong những cái phim mà mình nghĩ là mình vẫn hay quay lại là Neighboring Sounds. Đây là bộ phim từ Brazil. Và có lẽ mình đọc tên đạo diễn có thể hơi sai, nhưng mà nó là Kleber Mendonça Filho, chắc là sẽ viết lại tên cho mọi người. Thì đây nó cũng, và song song đó thì có rất là nhiều tác phẩm điện ảnh, âm nhạc khác mà mình nghĩ là nó hình thành lên cái ngôn ngữ, cái tinh thần mà mình hướng tới trong lúc mà đi sáng tác, đi thực hành, hoặc là ngay cả trong lúc mà biên tập. Khi đi học ấy, và khi bây giờ mình tự ra ngoài mình làm rồi,
thì có sự khác biệt rất lớn là khi mình đi học thì có bạn bè và thầy cô, mọi người trong cái môi trường của sư phạm nó khác, tại vì mình luôn luôn mình được tiếp nhận những luồng ý kiến mới, những cái nguồn cảm hứng mới, có người này người kia họ sẽ giúp mình đi tiếp. Nhưng mà khi mình tốt nghiệp rồi, mình đi ra ngoài mình làm thì chỉ có một mình thôi, thì cái động lực để anh đi tiếp đến tận bây giờ nó đến từ đâu? Nó xuất phát từ bản thân anh hay xuất phát từ đâu đó? Ờ, khi mà mình sau trường học và khi mà sống và làm việc ở ngoài thì bản thân mình cũng phải đi tìm kiếm những cái người bạn mới, những cái cộng đồng mới. Và tất nhiên nó khó hơn hồi ở đại học, hồi đi học rất là nhiều, bởi vì nó là một cái môi trường rộng lớn hơn và không phải lúc nào mình cũng sẽ duy trì được những cái mối quan hệ với bạn bè như vậy. Nhưng mình nghĩ là mình kiên trì và mình may mắn là đến thời điểm này mình cũng có những người bạn trong cuộc sống của mình, họ cũng đam mê, cũng thực hành ảnh và mình vẫn có đó, mình vẫn tìm được những cái cộng đồng, tạo được, xây dựng được những cái cộng đồng cùng với họ. Mình nói là mình nghĩ đó là cái điều rất là quan trọng đối với bản thân mình, tức là không thể nào mà mình tự làm mọi thứ được. Tức là sau khi mình đi cái chuyến phượt một mình như vậy, tức là ngay cả trong cái chuyến phượt đấy có những lúc mình đi một mình, nhưng mà có những lúc mình cũng cần rất là có sự giúp đỡ, có một cái gọi là, tức không thể nào mình tự nhốt mình trong cái sự cô độc đấy được. Mình nghĩ là nó cần thiết, nhưng mà đôi lúc mà mình phải biết cái điểm dừng cho cái khoảng thời gian đấy. Tức là trong những cái kinh nghiệm mà làm việc cho đến bây giờ thì ở Sài Gòn, ở Việt Nam, mình cảm thấy là có một cái cộng đồng nhiếp ảnh rất là sôi động, rất là thuộc nhiều thế hệ khác nhau nữa. Và mình cảm thấy may mắn là cái gì như mình có khả năng trò chuyện được với khá là nhiều người, và mình hy vọng là, và không chỉ mỗi trong nhiếp ảnh, mình nghĩ là có những cái lĩnh vực khác mà mình có những người bạn khác mà họ cũng cho mình những cái khía cạnh, góc nhìn rất là thú vị, trong từ những người làm điện ảnh cho tới những người làm điêu khắc hay là hội họa hay là cả âm nhạc. Họ buộc mình phải suy nghĩ, bước ra khỏi cái ám ảnh về thị giác, và nghĩa là đôi lúc cái đấy nó giúp cho mình rất là nhiều. Khi nhìn lại quá trình làm việc và sáng tác của anh, em thấy rằng phần lớn anh luôn dành thời gian để làm một bộ ảnh. Vậy thì trong thực hành của mình, anh có chia ra hai quá trình, là quá trình biên tập và diễn giải một chuỗi ảnh với thông điệp, một chuỗi ảnh các thông điệp của ảnh đơn như thế nào, đồng thời anh có quan điểm gì về sự thật và hư cấu trong trình bày và diễn giải tác phẩm không ạ? Để trả lời cái phần đầu tiên là cái ý nghĩa của ảnh đơn so với ảnh bộ, nó luôn luôn là một cái trăn trở, hay là một cái sự gọi là, tại vì lúc mình bắt đầu chụp hoặc là khi mình đi chụp, mình cũng rất là hay bị cuốn hút bởi một cái cảnh trước mắt hoặc là một cái ảnh đơn. Và khi mà xây dựng một cái ảnh bộ dựa trên một cái tập hợp của những cái ảnh đơn này, dần dà cái suy nghĩ của mình về hình ảnh giống như những cái từ ngữ, câu chữ. Nếu cho mỗi một bức ảnh là một từ ngữ hay là một câu chữ, một cái ngôn ngữ thị giác, thì một bộ ảnh giống như là có thể coi như là một dạng văn xuôi, hay là một kiểu mà thơ ca, tùy vào độ dài khác nhau của chúng và cái mạch mà
mình muốn đặt ra cho cái chuỗi ảnh đấy, cái ảnh bộ đấy. Khi biên tập và diễn giải cho một bộ ảnh bộ, cái thông điệp của mình nó cũng khá là lỏng lẻo và mơ hồ. Mình có thể nói là cái mong muốn của mình thực ra là giống như là cho chúng có một cái tính chất thơ trong cái cách diễn giải. Tức là mình cũng muốn người xem có một một cách đọc khá là mở, có một mình cũng không muốn áp đặt lên một cái thông điệp quá cụ thể với người xem. Bởi vì những cái hình ảnh nó đôi lúc nó không có liên kết với nhau về mặt nội dung. Nó có thể di chuyển từ một cảnh này sang cảnh khác, và đôi lúc có thể mọi người sẽ thấy nó có một cái sự khiên cưỡng, nhưng mà mình thì mình cố gắng trong cái quá trình biên tập mình muốn tạo một cái liên kết trong cái hình thể của các hình ảnh. Hình thể ở đây có thể đi ra từ cái cách mà bố cục, hoặc là đi ra từ màu sắc, hoặc là song song với cái nội dung, mà đôi lúc có thể chúng liên kết hoặc là không. Tại vì mình nghĩ là sau cả một quá trình thực hành hoặc là học tập về nhiếp ảnh, mình có quan sát và thấy những cái cách xây dựng ảnh bộ truyền thống, tức là tạo ra một cái thông điệp rất là rõ ràng, có một cái câu chuyện, có một cái mạch kể nhất định. Thì bản thân mình khi mà đi chụp hoặc là khi mà biên tập lại, mình lại có một cái mong muốn ngược lại với cái điều đấy. Mình muốn cho nó phi tuyến tính, nó không có một cái mạch không gian và thời gian cụ thể. Mình muốn nó nhảy từ nơi này sang nơi khác, và có thể đôi lúc nó giống như một giấc mơ, nó như là một cái chuyển cảnh từ giấc mơ này sang giấc mơ khác. Thì nó mình muốn cho nó có một cái sự tự do trong cái cách kể của những cái hình ảnh này. Và chính vì như thế thì cái bản chất của sự thật cũng như hư cấu nó được pha vào nhau. Theo mình nghĩ là mình không nhiếp ảnh của bản thân mình làm nó sẽ không có quá bị ám ảnh bởi sự thật. Nó hư cấu bởi vì mình muốn gợi cho người xem một cái tưởng tượng nhất định, muốn gợi cho họ một cái sự liên kết giữa hai cái hình ảnh hay là nhiều hình ảnh, cho họ tự tạo một cái nghĩa cho riêng họ cũng như là cho bản thân mình. Tức là có một cái câu chuyện mà mình có thể là hư cấu cho bản thân hoặc là nó là sự thật của bản thân, nhưng mà khi mà mình trình bày cho người xem, mình muốn cho họ có một cái cách diễn giải riêng, cách đọc riêng của bản thân họ. Nên bởi vậy khi mà mình viết về những cái tác phẩm, nó cũng mang tính chất là khái quát về những cái chủ đề mình quan tâm. Ví dụ như hồi nãy mình nói về cái chết, giấc mơ, tính lưng chừng, sự mơ hồ, đi từ cõi này sang cõi khác. Thì đấy là cái mong muốn trong cái cách thực hành ảnh cho đến thời điểm này. Vậy để kết thúc buổi phỏng vấn ngày hôm nay, anh có điều gì gửi gắm tới những khán giả sẽ đến xem triển lãm của Hoa Ta, rồi đến xem tác phẩm của anh không? Đối với những khán giả đến xem ảnh của buổi triển lãm, mình hy vọng là họ sẽ có thêm những câu hỏi. Mình hy vọng là sau khi họ xem xong, họ sẽ có thêm những cái cảm xúc mới, những cái suy nghĩ mới, và có những câu hỏi mà có thể dành ra cho những cái người tác giả cũng như bản thân cái người tổ chức cái buổi triển lãm. Và mình hy vọng là từ những câu hỏi ấy sẽ có những cái cuộc trò chuyện sâu hơn, nói chuyện rõ hơn
Nếu như bạn không hiểu một cái nội dung gì đấy thì hãy cứ thoải mái đặt vấn đề với cái người thực hiện cái tác phẩm đấy, và mình hy vọng đó là cái tinh thần mà mình cũng, tức là đối với bản thân mình cũng mong muốn khán giả có những cái cuộc đối thoại với bản thân mình, để có thể nó sẽ giúp vừa cho bản thân cái người làm tác phẩm, để cho họ có thể hiểu cách mà khán giả đón nhận hình ảnh ra sao, và cái việc thực hành của họ nữa, họ có thể tự xét lại cái việc thực hiện tác phẩm của họ. Như vậy thôi.